trong cái xu thế phát triển của khoa học hiện nay đấy, thì bên cạnh quá trình đi sâu chia nhỏ để khoa học ngày càng có điều kiện nghiên cứu thật sâu các cái đối tượng đấy, thì nó xuất hiện những cái yêu cầu là chúng ta cần phải có những cái lĩnh vực khoa học để tìm được cái đặc trưng của những vấn đề nó lớn hơn, có tính chất liên ngành hơn, và do đó hình thành bên cạnh các khoa học chuyên ngành là những khoa học liên ngành. Thì khu vực học là một trong những cái lĩnh vực khoa học như vậy. Có người hỏi là khu vực học có phải là nghiên cứu về một khu vực không? Điều ấy đúng, nhưng không phải đã là đầy đủ. Đúng ở chỗ tất nhiên khi nói tới khu vực học là một cái lĩnh vực khoa học liên ngành nghiên cứu về một cái không gian nào đó. Nhưng nói như vậy thôi thì sẽ có một cái sự hiểu biết chưa đầy đủ là phải chăng chỉ là nghiên cứu một cách chung chung về một khu vực nào đó. Thực ra khu vực học nó có cái yêu cầu nghiên cứu sâu, nhưng theo cái hướng là khu vực càng hẹp thì cái mức độ chuyên sâu càng cao. Lại có một câu hỏi đặt ra là vậy thì nghiên cứu một khu vực như thế thì cái kết quả nghiên cứu đó được sử dụng làm gì? Thì trước hết như chúng ta đã biết ấy, nếu nghiên cứu một thực thể, chúng ta có thể nghiên cứu rất sâu để tìm hiểu rất kỹ cái thực thể đó theo cái cách chia nhỏ, làm thành các cái bộ phận, làm thành các cái chuyên đề, làm thành các cái lĩnh vực để chúng ta có hiểu sâu đấy. Thì chúng ta lại có một cái nhu cầu cần phải nhận thức một cách khái quát, một cách tổng hợp về một cái không gian nào đó. Chẳng hạn như ở một cái khu vực nào đó, những cái nhà nghiên cứu về nhân khẩu học, người ta có thể đi sâu vào nghiên cứu về cái quá trình phát triển dân số ở cái vùng đó. Những người nghiên cứu về kinh tế, họ có thể đi sâu nghiên cứu về cái tình hình phát triển kinh tế. Rồi những cái người nghiên cứu về môi trường, nghiên cứu về điều kiện tự nhiên vân vân ấy, thì theo cái lĩnh vực chuyên sâu họ có thể đi sâu. Nhưng tất cả các lĩnh vực đó cần có một cái nhận thức tổng hợp để khi có một cái dự án đầu tư nào đó, khi ra một cái quyết sách nào đó đấy, thì không thể cộng tất cả những nhận thức cụ thể đó thành cái cơ sở khoa học được. Cái đó chỉ là những cái nhận thức sâu về từng lĩnh vực. Vậy thì cái nhận thức có tính tổng hợp ấy làm sao có? Thì khoa học liên ngành như là khu vực học có trách nhiệm làm cái việc đó. Vì vậy cho nên từ giữa thế kỷ thứ 20 thì ở những nước khoa học phát triển như là Hoa Kỳ, như ở Anh, như ở châu Âu và sau đó là Nhật Bản, rồi một số nước khác nữa đấy, thì bắt đầu xuất hiện một cái ngành khoa học mà có tiếng Anh là Area Study, nghiên cứu khu vực, hay còn gọi là khu vực học. Đó là một cái lĩnh vực khoa học liên ngành ấy, tập trung nghiên cứu tất cả cái lĩnh vực trong một cái không gian, trong mối quan hệ tương tác với nhau, tương tác của điều kiện tự nhiên với con người, tương tác giữa các yếu tố kinh tế xã hội với vấn đề phát triển văn hóa vân vân. Thì cái nghiên cứu mang tính chất tổng hợp, tương tác giữa quan hệ đó, nó sẽ cho chúng ta một cái nhận thức tổng hợp, và cái đó nó có ý nghĩa vô cùng lớn đối với cái việc giúp cho những người hoạch định chính sách có được cái cơ sở khoa học đầy đủ, toàn diện để ra một cái quyết định. Và đó cũng là một cái cơ sở rất là quan trọng để điều chỉnh các cái lĩnh vực khác. Nếu như nghiên cứu sâu về một khía cạnh nào đó thì chúng ta có cái nhận thức rất là có trình độ khoa học rất là cao ở cái khía cạnh đó đấy. Nhưng cái sự nghiên cứu ấy chưa chắc đã tương thích với một cái lĩnh vực khác mà nghiên cứu chưa được sâu như vậy. Thì cái khu vực học giúp cho chúng ta có một cái nhìn toàn diện. Với tinh thần đó thì từ đầu những thập niên 90 ở Việt Nam thì bắt đầu xuất hiện cái khoa học khu vực học trong cái mối quan hệ hợp tác với các cái chuyên gia nước ngoài, trước hết là các cái chuyên gia Nhật Bản. Và trên cơ sở đó thì khi mà trường Đại học Việt Nhật xuất hiện ấy, thì một trong những cái chương trình đầu tiên
của trường Đại học Việt Nhật ở cái trình độ thạc sĩ đấy là chương trình khu vực học. Thì đây là một cái chương trình có thể nói là đạt đến trình độ khá cao với cái sự tham gia của rất nhiều chuyên gia hàng đầu của Nhật Bản và Việt Nam tham gia đào tạo và hướng dẫn nghiên cứu. Thì cho đến nay các cái học viên học chương trình khu vực học ấy thì đều có một cái nhận thức chung là họ đã được học một cái chương trình đạt cái chuẩn quốc tế. Ở đó thì từ những vấn đề lý thuyết đến các cái lĩnh vực khoa học được áp dụng vào trong thực tiễn ấy, được giảng dạy và nghiên cứu. Trên cơ sở đó thì những cái học viên học xong cái chương trình khu vực học đều có được một cái kiến thức vững vàng và có thể đáp ứng đầy đủ những cái yêu cầu cần cho những cái cơ quan tuyển dụng. Thì cho đến nay hầu hết các cái học viên tốt nghiệp cái chương trình thạc sĩ khu vực học ấy thì đều có những cái công việc rất là tốt. Đặc biệt là trước mắt thì chương trình khu vực học có hai cái định hướng. Một là định hướng Nhật Bản học và hai là định hướng Việt Nam học. Thì Nhật Bản học đào tạo ở đây đấy thì giúp cho những cái người học có những kiến thức tổng hợp về Nhật Bản trên các cái phương diện khác nhau. Và cái điều này đấy thì nó rất cần cho những cái cơ quan mà nghiên cứu, mà hoạt động trong thực tiễn, hoạt động trong cái lĩnh vực quản lý, lãnh đạo và xây dựng các cái thể chế. Bởi vì cái quan hệ Việt Nam với Nhật Bản hiện nay đấy ngày càng phát triển, ngày càng sâu sắc và ngày càng có ý nghĩa chiến lược. Và vì vậy cho nên ấy, những cái chuyên gia về Nhật Bản học được đào tạo ở cái chương trình khu vực học này đấy thì vừa có trình độ tiếng Nhật đạt trình độ cao, vừa có những hiểu biết sâu sắc toàn diện về văn hóa, lịch sử, con người, đất nước Nhật Bản. Thì cái đó nó có ích vô cùng cho những cái cơ quan hoạch định chính sách, cơ quan làm ngoại giao, cơ quan làm kinh tế, các cái doanh nghiệp của Việt Nam có quan hệ với Nhật Bản. Ngược lại, các cái chuyên gia về Việt Nam học ấy thì lại có ích tương tự như vậy đối với phía Nhật Bản và đối với cả những cái doanh nghiệp Việt Nam, những cái cơ quan Việt Nam mà có cái quan hệ với Nhật Bản. Do đó, với một cái yêu cầu hiện nay đấy thì cái số lượng tuyển hàng năm ấy là luôn luôn đặt ra một cái chỉ tiêu rất ngặt nghèo, tức là đang coi trọng những cái chất lượng này. Thì việc được chọn vào đây đấy như là một cái cơ may để học tập một cái chương trình tiên tiến như vậy. Khi mà vào cái chương trình khu vực học này đấy thì các học viên có được rất là nhiều quyền lợi, bởi vì đây là một cái chương trình trong cái giai đoạn mà được sự hậu thuẫn rất mạnh mẽ của chính phủ hai nước. Do đó mà những cái cơ hội để có học bổng, cái cơ hội được thực tập tại Nhật Bản đấy là rất lớn, có thể là nói lớn nhất trong tất cả các cái chương trình đào tạo tương tự như vậy ở Việt Nam. Do đó mà những người được học ấy thì đã có những cái nhận xét rất là tốt, là cho rằng là khi vào học mới thấy rằng những cái ưu việt của chương trình này nhiều hơn rất nhiều so với cái tìm hiểu trước đó. Do đó mà cái việc mà hiện nay nếu như có cơ hội để vào cái chương trình khu vực học này đấy, có thể nói là một cái sự may mắn đối với các bạn mà có cái nguyện vọng tiếp tục học tập. Cũng phải nói thêm rằng với một cái quan niệm khai phóng của trường Đại học Việt Nhật ấy, thì cái tính chất bó hẹp của cái chuyên môn theo hình ống ấy nó đã được đổi mới một cách rất là mạnh mẽ. Có nghĩa là tất cả những gì những học viên đã từng học ấy chỉ coi là cái background, chỉ coi là cái nền, chứ không phải đào tạo theo một cái hình ống theo cái trục dọc. Do đó cái đầu vào cái chương trình khu vực học này đấy tương đối là rộng mở, rất nhiều lĩnh vực. Thì cái điều này thì có thể tìm hiểu thêm ở những cái chương trình đã được giới thiệu ở rất là nhiều nơi để mà có thể biết được là những cái lĩnh vực nào, những cái chuyên ngành nào đã học ở đại học có thể tham gia vào cái chương trình khu vực học của trường Đại học Việt Nhật. Và cuối cùng thì cái điều mà chúng ta cần lưu ý đó là đây là một cái cơ hội để
tiếp xúc với một cái nền giáo dục tiên tiến. Mặc dù là một trường đại học ở Việt Nam, trong cái cơ cấu của Đại học Quốc gia Hà Nội, nhưng lại là một cái trường đại học ấy, in đậm dấu ấn giáo dục Nhật Bản. Và vì vậy cho nên tuy học ở Việt Nam, rồi tất nhiên có những cái điều kiện để thực tập ở Nhật Bản nữa đấy, nhưng học viên học ở chương trình này đấy có cái cơ may là được nhúng sâu vào cái nền giáo dục tiên tiến của Nhật Bản. Và nếu chúng ta có cơ hội được thi đỗ vào cái chương trình này đấy, thì chúng ta sẽ có được cái cơ hội giống như là du học tại chỗ. Thì đây cũng là một cái mà chúng ta thấy một cái chương trình mà nó có nhiều ích lợi như thế đấy, thì rất mong là mọi người có một cái để tâm chú ý và tìm hiểu thêm về chương trình khu vực học của trường Đại học Việt Nhật.